Xin chào các bạn, trên tay mình là chiếc iPhone 7 Plus và đang sử dụng sim Rakuten Unlimited và đã hiện lên 4G. Nhiều bạn lo lắng không sử dụng được trên iPhone. Và hôm nay mình sẽ làm cái clip hướng dẫn các bạn thiết đặt để sử dụng cái sim miễn phí 1 năm này ở trên iPhone. Bây giờ mình sẽ xóa bỏ những cái cài đặt này. Đầu tiên để thiết lập cài đặt thì các bạn thoát iCloud ra cho mình. Kết nối Wi-Fi và thoát iCloud. Chúng ta đang xuất Sau khi thoát iCloud xong thì chúng ta sẽ phải đi đặt cấu hình cho sim Rakuten Unlimited. Link mình để dưới phần mô tả video. Các bạn kích vào đường link và chọn tải về bằng Safari. Các bạn tải xuống. Chọn cho phép. Và các bạn vào cài đặt. Vào cài đặt chung. Và kéo xuống phần cấu hình. Ở đây mình đã tải về. Và các bạn bấm vào. Chọn tiếp cài đặt. Và nhập mật khẩu của máy. Chọn tiếp vào cài đặt. Tiếp cài đặt. Xong. Vậy chúng ta đã cài đặt xong phần cấu hình. Bước tiếp theo để cài đặt thì các bạn chuẩn bị cho mình một chiếc laptop chạy Windows hoặc là chạy Mac và một chiếc sạc iPhone, sạc xịn để chúng ta kết nối giữa iPhone và máy tính. Bây giờ chúng ta sẽ thao tác trên laptop. Các bạn tải cho mình cái phần mềm iTunes mới nhất về cho máy tính. Sau khi tải về thì các bạn sẽ kích vào cái đường link mình để dưới phần mô tả video. Cái blog này của chị Siêu này. Các bạn kéo xuống dưới. Ở phần 3 này, phần iTunes này. Thì các bạn nào mà dùng Mac thì các bạn sẽ copy cho mình cái đường link này. Bạn nào dùng Windows thì các bạn copy cho mình cái dòng này. Kéo hết xuống dưới. Sao chép lại. Sau đó các bạn nhập vào ô tìm kiếm. Cái phần Windows này, ô tìm kiếm ở đây. Các bạn chọn dấu nhắc lệnh. Các bạn nhập vào từ khóa dấu nhắc lệnh, nó sẽ lên. Sau đó các bạn dán cái đường link các bạn vừa copy về.
Bạn bấm Enter. Khi nó hiện ra như thế này là được. Sau đó các bạn tắt bỏ. Các bạn kéo xuống dưới. Cái phần 4 này. Cái phần này dành cho iPhone. Các bạn sẽ tải cho mình những cái file này về tương ứng với cái iPhone mà các bạn đang sử dụng. Nhưng mình dùng iPhone 7 Plus thì mình sẽ chọn cái phần mềm này. Cho ra bàn làm việc. Mình sẽ tải về đây. Tiếp theo vào iTunes. Và chúng ta kết nối giữa iPhone với máy tính bằng cái cáp sạc xịn của Apple nhé. Các bạn chọn tin cậy ở iPhone và kích vào cái biểu tượng điện thoại này. Ở đây các bạn ấn đồng thời phím Shift và kích vào cái khôi phục iPhone này. Ở đây thì các bạn chọn cho mình cái dòng cuối nhất, tiệp cấu hình của nhà cung cấp đây. Các bạn chọn cái file các bạn vừa tải về. Đây cái file đến đây. Và các bạn chọn mở. Sau đó các bạn tắt đi. Và bây giờ chúng ta sẽ cho sim vào để chúng ta kiểm tra lại. Đây các bạn đã thấy hiện lên ra cái tên 4G đây rồi. Chúng ta có thể vào đây để test. Sim này chạy rất nhanh các bạn nhé. Mạng chạy rất khỏe. Vào YouTube luôn. Trong lúc thao tác cài đặt thì các bạn nào mà có khó khăn gì hay không cài đặt được thì các bạn để lại câu hỏi dưới phần comment. Mình sẽ cố gắng trả lời thật sớm cho các bạn. Nếu các bạn thấy video bổ ích, hãy để lại một like, một comment và đừng quên đăng ký kênh của mình. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều.